Bạn hình dung đi, nếu bây giờ mà vì thiếu hiểu biết mình nhiễm ung thư cổ tử cung thì thực sự mình cũng không biết phải làm như thế nào cả. Chào các bạn, ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn một chuyện mà mình trải qua gần đây và nói thật, đây là một việc mà mình cảm thấy khá là hối hận. Và mình chia sẻ với các bạn câu chuyện ngày hôm nay để tất cả các bạn rút kinh nghiệm từ mình. Tại vì đây là một việc mà theo mình thấy là còn quá ít người biết. Mình thực sự muốn mang đến một cái cảnh báo cho các bạn gái. Và nếu bạn là con trai đang xem cái video này thì bạn hãy chia sẻ cho em gái này, cho chị gái này, cho bạn gái mình, để bạn bảo vệ những người phụ nữ mà bạn quan tâm nhất nhá. Chuyện là ngày hôm qua mình đi tiêm phòng ung thư cổ tử cung sau khi được vài người bạn khuyên nên đi ngay lập tức. Nếu các bạn không biết ung thư cổ tử cung là gì thì theo như mình tìm hiểu thông tin, hiện tại mỗi ngày nó giết 7 người phụ nữ Việt Nam, và bên cạnh 7 người phụ nữ này thì có thêm 14 người phụ nữ khác bị mắc mới mỗi ngày các bạn. Cái bệnh này ấy, nó xuất phát từ một loại virus gọi là HPV, và độ tuổi nhiễm HPV nhiều nhất chính là độ tuổi của mình và phần lớn các bạn đang xem video này, tức là từ 20 cho đến 30 tuổi. Cái con HPV này ấy, thì không chỉ là nhiễm qua đường quan hệ mà nó có ở rất nhiều nơi xung quanh mà bạn có thể tiếp xúc và từ đó mà nhiễm thôi. Bởi vậy có khoảng 80% phụ nữ sẽ nhiễm HPV ít nhất một lần trong đời. Nhưng HPV có rất nhiều loại, và trong khi có những con nếu mà bị nhiễm ấy, thì cơ thể bạn có thể tự điều tiết để khỏi. Nhưng mà có những con trong số đó sẽ gây cho bạn một thứ ung thư gọi là ung thư cổ tử cung. Thời gian ủ bệnh từ con HPV thành ung thư cổ tử cung là khoảng 15 đến 20 năm. Cho nên nếu bạn nhiễm bây giờ thì cũng có thể đến năm 40-50 tuổi mới phát hiện được bệnh. Và cái độ tuổi này hiện nó đang ngày càng trẻ hơn. Khi biết được những cái việc này thì mình khá sốc, vì một cái bệnh nguy hiểm như vậy, nhiều người mắc như vậy mà mình lại chưa từng nghe đến. Mặc dù mình tự thấy mình cũng là một người được tiếp xúc với nhiều thông tin ấy. Khi mình đến bệnh viện thì bác sĩ nói là năm nay mình đã 26 tuổi, tức là ở ngưỡng cuối của giai đoạn khuyến cáo tiêm phòng rồi. Và độ tuổi tiêm tốt nhất là từ 9 đến 26 tuổi. Thực sự mình rất là hối hận vì đã để đến tận bây giờ. Tại vì bạn hình dung đi, nếu bây giờ mà vì thiếu hiểu biết nha, mình nhiễm ung thư thì thực sự mình cũng không biết phải làm như thế nào cả. Tại vì mình đang ở cái giai đoạn khỏe mạnh nhất, mình có biết bao nhiêu kế hoạch, bao nhiêu việc mình muốn làm phía trước. Sau khi lấy chồng mình cũng muốn có con nữa. Nếu mà mình nhiễm ung thư ấy, thì ở giai đoạn nặng người ta sẽ cắt bỏ một phần hoặc là cả cái tử cung của mình đi, tức là không bao giờ mình có con nữa. Nếu mà ở giai đoạn sớm thì cái việc điều trị cũng có thể được, thế nhưng nó cũng sẽ làm cổ tử cung của mình yếu đi, dễ gây đến sảy thai hoặc là sinh non sau này. Nghĩ đến những việc đấy mình cảm thấy thực sự giận bản thân một phần, vì cái bệnh ung thư này đáng lẽ ra là hoàn toàn có thể tiêm phòng sớm để tránh. Thế mà mình lại để đến tận bây giờ để nó có nguy cơ ảnh hưởng đến cuộc sống của mình và ảnh hưởng đến con mình sau này nữa. Bởi vậy mình thực sự khuyến khích các bạn, nếu các bạn đang xem video này thì hãy tự bảo vệ sức khỏe của mình và đi tiêm phòng càng sớm càng tốt. Các bạn là khán giả của mình và mình thực sự muốn các bạn có một cuộc sống khỏe mạnh. Bởi vậy mình có trách nhiệm phải nói với các bạn chuyện này. Hôm qua mình đã đi tiêm rồi và mình sẽ chia sẻ trải nghiệm của mình với các bạn để các bạn có hình dung rõ hơn nhé. Lý thuyết mà nói thì các bạn không cần phải khám hay là xét nghiệm gì trước khi tiêm cả. Nhưng cá nhân mình thì một công đến bệnh viện mình chọn khám hết luôn. Tức là khám kiểm tra sức khỏe phụ khoa này, siêu âm tử cung này, và tầm soát xem mình đã mắc ung thư cổ tử cung hay chưa. Cái này là hoàn toàn không bắt buộc, tùy các bạn thôi. Nhưng mà để cho chắc ấy, thì mình kiểm tra hết. Kết quả là sức khỏe phụ khoa tốt này, tử cung tốt này, còn có ung thư hay không thì phải đợi vài hôm nữa mình mới được người ta thông báo ấy. Khám xong thì người ta nghe tim phổi này, đo huyết áp này, rồi điều tra lịch sử dị ứng, điều tra xem mình có bệnh lý gì không, có định mang thai trong tháng tới không, vân vân, để chắc chắn là sức khỏe mình tốt và đủ điều kiện đáp ứng cho việc tiêm. Sau đó người ta cho mình vào phòng tiêm và người ta lấy cái vaccine ở trong tủ lạnh ra. Bởi vì vaccine phải cất trong tủ lạnh, cho nên khi tiêm vào bắp tay nó rất là buốt các bạn. Nhưng mà so sánh với mấy cái khám phụ khoa mình vừa làm trước đó ấy, thì nó không đau bằng, cho nên là nó cũng ổn. Sau đó thì người ta cho mình vào cái phòng chờ nằm nghỉ 30 phút để theo dõi xem là mình có phản ứng hay là có cái dị ứng gì hay không. Rồi sau đấy người ta kiểm tra sức khỏe lại một lần nữa rồi người ta cho mình về. Trong 30 phút nằm chờ ấy thì mình hơi có cảm thấy chóng mặt một tí, nhưng mà sau khi khám lại thì mình thấy ổn lại và về nghỉ ngơi là khỏe thôi. Mình gợi ý các bạn trước khi đi tiêm ấy, thì nhớ ăn nhẹ cho nó chắc bụng để đỡ bị choáng nha. Vậy đây là mũi đầu tiên, tổng cộng mình sẽ phải tiêm 3 mũi cả thảy. Cái mũi thứ hai là 2 tháng nữa và mũi cuối cùng là 6 tháng nữa. Cái vaccine này ngoài ung thư cổ tử cung thì nó cũng sẽ giúp mình phòng một số bệnh sinh dục khác, ví dụ như là xùi mào gà chẳng hạn. Nghe cái bệnh là đã thấy ớn ớn rồi đúng không? Ở Việt Nam thì có rất nhiều địa chỉ uy tín mà các bạn có thể đi tiêm. Mình sẽ để thông tin bệnh viện mình chọn cùng với danh sách những cái chỗ khác ở dưới phần mô tả. Bạn kéo xuống bạn xem nhá. Dưới cái phần mô tả thì mình cũng sẽ để luôn những nguồn thông tin chính thức và chính xác về cái việc này để các bạn có thể đọc thêm, tránh các cái thông tin trôi nổi ở trên mạng nhé. Tất cả những thông tin ở phần mô tả mình lấy từ nguồn của Hội Y học dự phòng Việt Nam nhé.
Hy vọng là video vừa rồi sẽ có ích cho các bạn. Một chút thời gian ngồi tìm hiểu và một chút công sức tiền bạc đi tiêm phòng sẽ không là gì so sánh với sức khỏe và tương lai của bạn cả. Nếu mà bạn ngại đi một mình thì có thể rủ chị em hoặc là bạn gái thân đi cùng. Tại vì con gái ai cũng sẽ cần phải tiêm phòng mà. Tại sao lại không đi cùng nhau, đúng không? Comment ở phía dưới nếu các bạn còn câu hỏi nhé, và mình sẽ cố gắng trả lời cho các bạn. Mình cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem video của mình và tạm biệt các bạn.